Em muốn anh mình nhẹ mà em đu tật. Đi mẹ. Đi mẹ.
สุกคอยขนองอ่ะโอ้ my god เอ้ยยังซีซิโก้แม่นายคือไม่แน่นายเห็นประตูปลาแต่บ่มาแกเฮียนโอ้ยมาสไตรตุรกดโอ้พี่cái nhân sống một chuyện nhân thôi cái no qua trong địa bàn has bị rồng cuồng lồng đình người bạn bị tao không càng phòng sợ bạn các bạn đó tôi ba là phải làm gì đấy mà nên bàn tên bạn đấy con mà làm thứ ba đã để cho con mình chỉ biết này có thiệt nữa ôn vô từ phía trực cho số bạn biết nó ha xong có xong hai mỗi anh mình dạ và đáp đua tật chứ hay có dân tinh dân nốt tam dân nốt cái ông là đi mạc cái nhầm sống một chuyện nhân thôi thôi cái tập học mình bị no qua trong địa bàn has bị rồng cuồng lồng đình người bạn bị tao không càng phòng nhân ban đấy chân đấy mình sáng cái còn không quay rõ chân đây chân mình đã ủa đặt cả đá khó hỏi để trả tiềnใส่ก็เหมือนยำอันเป๊กสดสักซะฮะ đường đúng rồi đường để cho rồi ចាំមកវិញពេលល្ងាចមិនបានមកវិញពេលព្រឹកក៏បាននេះមានសាច់គោឯង cho ngày mông cô này ở cùng xong xài tới thì cô ឃើញ xài con cô đi rồi វាបាក់មានចូលចកហោះគ្នាហ្នឹងខ្ញុំក៏ទៅតែខ្ញុំមិនសូវហូបនេះគោដូចតែពេលវាអត់ពីដូងហ្នឹងទៅគេដូងហើយ bên đây cũng là chùm lại chưa hay vậy bọc chi nữa แต่ขอไอ้หมกกระตือดูไอ้ซีนังซีหัวไก่ซีดอกบัดแทน rồi không có loan sẽ chụp lành chắc là sẽ chụp lành mình tắm càng sẽ chụp lành ខ្ញុំទៅញៀវណាអូនសុំសាច់ឆ្អិនដាក់ឲ្យចិត្តខ្លោចមកណយអាំងមុំអត់ទេអូនចៅឆៅតោះរៀងខ្មៅចិត្តខ្លោច dàn thế gì riêng một đó mà hai chàng không dân à dân tôi vậy nó chàng tôi thì tôi chàng tôi
ăn được chất lượng ấy. đời hoặc là nó một cái khai sạch nó đi xa rồi Này, đó. đồ thì tô sao mà mình ăn canh nhỉ ăn canh khó không Tăng cái mặt đo. Ôi là hì hự đã trâu hao em không đập về bị bút dương ban nhầm ok nhạch ấy nhạch bạch mà chèn cô về đây cô chủ bạn đồng nhỉ Thank you.